và dòng thư tay em gửi chào anh ngày nào giờ còn lại hư vô em gửi anh đây lời chào mà nhìn người đi vội, mình làm gì nên tội tại sao lại cách xa, còn yêu như thế mà. Hồng trần trên đôi cánh tay họa đời em trong phút giây từ ngày thơ ấy còn ngủ mơ đến khi em thở ơ ở lòng người anh đâu có hay một ngày khi vỗ cánh bay từ người yêu hóa thành người dưng đến khi ta tự dưng là. Thương người dân, thương người con, thương Việt Nam bao năm rồi chịu đựng nhiều gian lao, những trận đòn roi, những bậc hùng anh xương vai gầy lạnh lùng hy sinh chiến đấu cho đàn em, cho trẻ thơ. Cho niềm vui, tìm lại mái tóc em tôi màu hoa sữa tinh khôi sâu trong tâm hồn luôn luôn mờ về quê hương gia đình thân tình. Chờ gió lên phiêu bồng, mà em thêm hồng, phút giây thêm nồng, chợt khắc ghi trong lòng, thành phố lấp lánh đến thế vậy mà vẫn có nhau, nhận thấy ấm áp cũng dễ chẳng hề mà khó đâu. Vì nắng có chói đến mấy chẳng bằng màu mắt em, màu hoa thiên lý ôi mơ màng. Ai gieo tình này, ai mang tình này, để lệ trên khóe mi cay ai đưa về nhà, ai cho ngọc ngà. Giờ người xa cách ta từng là một thời thiếu nữ trong vùng quê nghèo hồn nhiên cài hoa mái đầu dòng người vội vàng em hóa thân đời bẽ bàng rời xa tình anh năm tháng. Đã có lúc ấm áp đôi tay, cùng nhau nhìn lên trời cao đến phút cuối em bước ra đi, làm sao để giữ được em tìm hoài hình bóng lúc ấy, tìm hoài cảm giác bối rối. Lòng này anh đã cố nói đừng đi buổi chiều hôm ấy khuất lối, chìm vào bóng tối nhức nhói lệ nhòe hoen mắt chẳng thể ngừng rơi ở nơi đó em có vui không, người bên em có giống anh không? Họ có biết những lúc em đau, cần chia sớt với những u sầu. Và đêm phương Nam nghe dòng sông nước chảy quê tôi Bến Tre, nơi có sông. Tháng năm dài những ngày giải phóng nơi lớp trẻ vẫn đang hình thành xóa sạch nỗi đau vẫn còn dãi đóng cái nôi đồng khởi tháng năm anh hùng. Tiếng thở dài những ngày mênh mông qua rồi cái thời ta còn gian khổ bây giờ phát triển mấy đời thông dong. Có những chuyện dường như cũ kỹ anh chưa bao giờ ngồi xuống tâm sự với ai cả cũng như cách em rời xa anh một cách lặng lẽ nhưng mà không sao đâu quá khứ là quá khứ còn hiện tại em đang êm ấm bên người. Khác đừng buồn khi không có anh bên cạnh và đừng khóc khi ta gặp nhau giữa phố. Nếu có thể, con muốn quay lại những ngày trước nơi mà mái ngói vẫn còn lem màu, chiếc xe cũ kỹ chưa chảy sức dưới gốc hiên nhà mẹ còn đan áo. Ánh nắng ban chiều vàng lay đưa mẹ kêu con chạy ra ngoài đồng ruộng hỏi xem ba nhậu giờ say chưa, ai có dép đức và mủ bể đồ bán hôn.